Phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim, tự tình lúc không giờ. Hai con người có thể ngủ cùng một giường, nhưng khi nhắm mắt họ lại cô đơn. Vũ ơi, em đọc cuốn này của Haruki Murakami chưa? Em đọc rồi, Dạ. 3 phần. 3 phần đọc hết luôn, thực ra chị cũng chưa đọc hết phần số 3 nữa. Em túm sơ sơ cho chị là cuối cùng chị có nên đọc hết không? Tại vì chị vẫn nghĩ là hai người đó không gặp được nhau. Đây mới là cái hay chứ. Thế là phải đọc tới cuối cùng à? Đúng rồi. Không đúng à? Nghĩa là sao? Nghĩa là chị phải muốn nó kết thúc sớm hơn à hay như nào? Bởi vì cái đợt em đọc quyển này nhá, em không cố gắng không đọc hết ấy. Cuối cùng vẫn đành phải đọc hết. Nó cuốn hút đúng không? Không phải, người ta hay nhắc về tình đầu đúng không? Chị vận vào bất cứ những cái gì ở trên cuộc sống của mình ấy. Nghĩa là cái gì đầu tiên mình cũng cảm giác có một cái cảm xúc rất là khác so với lần thứ 2, thứ 3, thứ 4. Đọc cuốn sách như thế, xem một bộ phim mình thích thế không bao giờ muốn nó kết thúc. Thường cái gì chất lượng người ta mới sợ hết. Chị thì chỉ để ý vào những cái tiểu tiết nho nhỏ mà chị thích và chị vin vào nó sẽ ám ảnh. Ví dụ như là mà Aoyama nói chuyện với Mặt Trăng. Aoyama nói là: "Ê Mặt Trăng, dạo này có ai ôm ngươi ngủ không?" Mặt Trăng không trả lời. Sau đó Aoyama hỏi là: "Mặt Trăng, tại sao cứ phải giả bộ như là mình rất là ngầu và lạnh như vậy?" Mặt Trăng không trả lời. "Ê Mặt Trăng, ngươi có người bạn nào không?" Mặt Trăng cũng không trả lời. Vậy chung quy đó có phải là tình trạng chung của những người cô đơn, là thử tích hỏi chuyện với những đồ vật và những cái thứ mà mình luôn luôn có cái sự kết nối không? Thực ra nếu mà kiểu mình nói theo phương diện là đời thực ấy, chị đã bao giờ kiểu nói chuyện đồ vật chưa? Nói chuyện với đồ vật là một tâm lý bình thường, chỉ là mình nghe nó trả lời mới tâm lý bất thường thôi. Thế nhưng mà chị nói chưa? Có chuyện với cây. Thật luôn? Thật đấy, ví dụ như là trời ơi ớt ơi ra nhiều quá, trời ơi cái này cái kia. Đấy đâu phải nói chuyện. Chứ phải là nói chuyện theo kiểu amame là nó khác, là kiểu tâm sự ấy. Tâm sự cái thầm kín ấy đó. Chị nghi có cảm giác của em là người đó đó. Em không chuyện, đúng không? Em hỏi thế để còn đưa sao ra một chị không có kỳ thị đâu, em nói chuyện với đồ vật đúng không? em nói thế để đưa ra một kết luận rằng là ở đời thực này em nghĩ là hiếm ai có thể kiểu tâm sự với một đồ vật ấy. Nếu mà có thì họ chắc chắn là người rất đặc biệt. Sao chị tưởng tượng những nhân vật chính đặc thù là trong quyển này đi, là một người nào thường không có tình yêu rõ ràng, hoặc là họ yêu thứ gì đó mà nó cũng không xác định là có tồn tại hay không. Và ngày hôm nay chị mang cái quyển sách này đến với Tự Tình Lúc Không Giờ, bởi vì chúng ta có một lá thư, cũng có một dạng người mà chị không biết là thật sự họ có hiểu gì về tình yêu, và tình yêu trong họ có tồn tại hay không, hay họ đang thờ phụng một thứ gì khác lớn hơn tình yêu. Mặt Trăng, một cái người nào đó xa xôi trong ký ức của họ, có thể thay đổi thế giới, ai mà biết chuyện gì. Thì hôm nay chị sẽ đọc cho anh em một lá thư nhé, để em xem coi cái thế giới tiềm thức của em giống với những nhân vật sống động trong tiểu thuyết của tiểu thuyết gia người Nhật nổi tiếng này như thế nào. Mỗi ngày em gặp chị là một lá thư. Em rất thích chương trình Tự Tình Lúc Không Giờ. Nay em vừa biết là chương trình sắp quay trở lại nên em viết ngay email. Nếu may mắn thì email này của em sẽ được chị đọc tới, vì em biết là chị rất bận. Dạ, em may mắn rồi đó. Em và người ấy chia tay nhau tới đây đã được 7 tháng rồi, mà dùng từ chia tay chắc cũng không đúng. Vì vốn dĩ đã nói lời yêu đâu mà bảo chia tay. Vốn dĩ chưa từng thuộc về nhau thì không thể gọi là mất nhau. Tới giờ thật sự em cũng không thể gọi tên được mối quan hệ giữa em và người ấy là gì, là cảm nắng hay là cảm giác chinh phục, hay chỉ là chơi qua đường. Dẫu mọi thứ biết là qua, nhưng đôi khi nhìn lại vẫn nhói lòng. Em và người ấy quen nhau trong một khoảng thời gian ngắn, ngay thực sự lần đầu là có cảm giác đặc biệt của người đàn ông đó. Em đã từng nghĩ đây sẽ là một nửa em tìm kiếm bấy lâu, vì trong quá khứ em đã từng đau khổ với mối tình đầu. Em mất 5 năm để quên đi mối tình ấy thì gặp anh ta. Người ấy hứa với em là anh sẽ bên cạnh em, anh không yêu em như cách mà người trẻ yêu em được, và chắc anh này lớn, nhưng anh sẽ khiến em yêu anh bằng cả trái tim. Chỉ vì câu nói đó mà em đã tin, em tin mù quáng đó là tình yêu, nhưng em đã sai. Người đó dần dần không còn sự tôn trọng em như đã từng. Chỉ vì muốn thương người ấy mà em bỏ qua những lời nói không hay,
những câu nói làm em tổn thương. Nhưng thời gian đó em chợt nhận ra đây không phải là người đàn ông của đời em. Em nói mình dừng lại đi, người đó lập tức đồng ý. Em cảm giác người đó chỉ chờ câu nói này của em từ lâu. Sau một thời gian em đã có chủ động nhắn tin cho người đó. Em hỏi anh có từng thật lòng yêu ai bao giờ chưa? Người đó trả lời, tôi chưa từng thật lòng yêu ai. Nghe xong câu đó em như tỉnh cơn u mê, ấm áp hôm nào cũng chẳng còn. Người đàn ông lúc đầu em quen trước mắt chỉ là một người đàn ông máu lạnh, trợn người. Sao không thể giả từ nhau một cách nhẹ nhàng thay cho lời tạm biệt nha. Chị giấu tên giúp em nhé. Tâm sự được với chương trình là cũng là điều may mắn rồi. Chào chị. Tôi chưa từng yêu ai bao giờ. Chị muốn nghe góc nhìn của em à? Thành thực mà nói. Em hỏi chị nhé, tình yêu là gì? Tình yêu đó là đói được ăn, đói được ăn, khát được uống, muốn làm gì được làm cái đó, đó là tình yêu phải không? Thế tình yêu đôi lứa là gì? Khó đúng không? Khó à. Rồi, thế nghĩa là kiểu em nghĩ nó là một sự rất là vô hình. Khi mà cái ngày em cầu hôn ấy, thế nghĩa là kiểu không bao giờ trong đầu mình nghĩ rằng là mình có đi cầu hôn, nhưng mà tự nhiên hôm nay bất giác là hôm nay là ngày mình phải cầu hôn, kiểu như vậy. Ô, chị biết rồi. Không phải mình tìm. Vậy tình yêu định nghĩa là những thứ để vịn vào, cái từ để mình vịn vào khi mình không lý giải nổi hành động của mình. Kiểu vậy. Thì đó, thì chưa từng yêu ai thì có sao đâu. Thì cũng chẳng thấy có gì sai ở trong cái vấn đề này. Vậy thì đi coi cái lá thư này nó sai ở đâu ta? Phải có một cái điểm sai nào đó mình mới thấy nó lấn cấn, tại vì nó phải sai thì bạn này mới thấy không đúng, bạn này thấy không đúng là bạn này mới đau, bạn này mới bảo đó là bài. Nghĩa là chắc là anh kia quay lại và bảo bạn ấy rằng là cái gì anh sẽ cái gì bù đắp à, hay là 5 năm cái gì đấy. Cái câu hứa hẹn này nè, anh ta không sai nhá, anh ta nói vậy nè: anh sẽ bên cạnh em, anh không yêu em như cách mà người trẻ yêu em, nhưng anh sẽ khiến em yêu anh bằng cả trái tim. Đúng mà. Thì đó thành xong rồi, vậy là anh ấy đã giữ lời hứa rồi. Vấn đề là giải quyết rồi. Thế mình đâu phải lăn tăng cái gì. Người ta có hứa là người ta yêu mình bằng cả trái tim. Không, đấy thì bảo là rồi ai cũng sẽ có một cái khoảng thời gian yêu mù quáng ấy. Không biết phải trái đúng sai đâu. Những cái bước đầu để đến với cả một mối quan hệ với bất cứ một ai thì cái giai đoạn đầu thì đấy, cứ thả mình vào với cả cái mối quan hệ đấy, và xong đến rồi là đấy, phải viết thư. Thế Vũ nghĩ nha, người đụng ai cũng yêu, với lại cái người mà chưa từng thật lòng yêu ai, người nào đáng thương hơn? Thực ra là đàn ông hả hay phụ nữ? Ai cũng vậy, con người mà. Chị lại không có khái niệm phân biệt đàn ông hay phụ nữ nha. Em nghĩ là người bị động ấy. Bị động? Cái người chờ ấy. Vậy chung quy là cái người nào mà chủ động được trong cuộc sống của mình thì sẽ bớt đau khổ hơn. Nhưng mà ví dụ trong có những cái mối tình theo kiểu là đối phương họ cũng thích những chàng trai bị động, chắc chắn có. Kiểu như vậy. Hoặc là đối phương thích những người phụ nữ kiểu bị động, không kiểu vô vập quá. Đó là góc nhìn của em, là không có vấn đề gì ở anh chàng này cả, anh ta đang sống và hành xử đúng với cái thế giới quan của anh không ấy. Nhưng mà anh ta sai một điều là anh ta gieo hy vọng. Không phải là đó là một cái niềm vui thích khoái lạc của đàn ông sao? Hơi ác. Ác một chỗ là giống như chị gieo hạt cho một cái cây nó chưa nảy mầm là chị đã xúc và vứt bỏ đi rồi, thì nó giống cái việc này. Còn hơn là nó lớn đến chừng này rồi mình cắt ngang nó thì có phải là nó ác hơn như không? Nhau. Đấy vẫn là gieo mầm và xong rồi cuối cùng là lại gạt bỏ hy vọng. Ít nhất là nó thành một cây đại thụ ra rồi chết, còn hơn là nó đang rửa chừng xong rồi là mình thôi mình bỏ luôn. Đâu phải ai chính trực đủ để mà không thể dành thời gian chăm sóc cây thì tôi sẽ không cố tình gieo hạt. Đâu phải ai cũng nhìn được cái tương lai đó. Cái niềm khoái lạc khi mà cái hạt mầm của mình gieo lên cái mầm là thấy là có sức mạnh rồi. Đúng. Không nghĩ rằng là mình đang gieo hy vọng cho họ, nhưng mà sẽ đến một thời gian mình phải kết thúc mối tình đấy. Em có nghĩ ví dụ như anh viết nhạc nha, em không có cố tình gieo tương tư, nhưng mà có một số người họ suy diễn qua những cái lời nhạc của em là em viết cho họ. Cái cô gái đó nghĩ là anh Vũ anh viết như vậy là người rất là sâu sắc, chắc chắn đó là một cái người hiếm hoi trên đời này match với mình, một cái người rất là hiếm hoi để phù hợp với tâm hồn của mình. Chúng ta sinh ra là dành cho nhau và chúng ta không cần đến với nhau, nhưng chỉ cần là tôi luôn ủng hộ dự án của anh Vũ. Đó, mình gặp được rất nhiều những cái tình yêu to lớn và thiêng liêng như vậy. Đó là fan, đó là những người luôn luôn không cần đòi lợi ích gì từ mình ngoài cái việc support, like, share và ủng hộ tất cả các sản phẩm một cách vô điều kiện. Thì với cái tình cảm như vậy á, em đâu có nghĩ là mình có lỗi đâu.
Đấy là một phạm trù khác mà. Không, nó là cũng là tương tự đấy. Em đi gieo đấy. Nếu mà em không có ra bài hát, em không có xuất hiện với một cái suy nghĩ đó thì làm sao em gieo được tình cảm tới cho người ta? Nhưng mà cái này nó không ác, bởi vì em không dừng lại được, đúng không? Nhưng mà thực ra nếu mà đến một ngày em phải dừng lại ấy, thì những cái cây đã từng mọc thì nó mất mãi mãi ở đấy, chứ vì em nó không mất đi. Những cái bài hát này nó vẫn ở đấy. Còn những kỷ niệm của người kia với người đó thì vẫn ở đấy thôi. Họ kiểu đến bất cứ một mối tình nào mà nếu họ lại nghe lại nhạc của em thì họ lại tưởng tượng một câu chuyện mới, thì nó rất là kiểu đàn hồi, nó rất là kiểu liên tục. Dạ. Nhưng mà cái việc mà dùng kỷ niệm mà để nhớ lại ấy, thì thôi đừng, xin các bạn đừng. Bởi vì sao đau lắm. Đấy, không phải là mình gọi kỷ niệm mà chị hiểu vấn đề rồi. Vấn đề do cách gọi tên của bạn. Bạn gọi tên cái phao đó là tình yêu. Bạn gọi tên cái sự hứa hẹn đó là kỳ vọng. Rồi bạn gọi tên cho cái sự thẳng thắn đó là máu lạnh. Người ta không có yêu ai bao giờ cũng không phải là một vấn đề, nhưng đối với bạn là một vấn đề lớn, vì người ta cũng đã có hứa hẹn với mình rồi. Vậy bạn đã tin, bạn đã chọn nó, bạn đã cho phép cái điều đó đi vào trong não của mình và thực hành thành mệnh lệnh. Nên đối với thế giới song song này, trong tình yêu thì không ai đúng, không ai sai, phải không? Chỉ có cái người hết yêu trước và người được quyền tự do. Kiểu ví dụ em phải nói dối chị chỉ vì em muốn tốt cho chị chẳng hạn. Dạ. Em vẫn sai, em trong cái sai vẫn đúng. Kiểu thế, có người là phải ra đi, có người là phải nói lời chia tay chỉ vì muốn tốt, kiểu như thế. Ôi hay đấy, chị đã phát hiện ra, đúng là chân lý. Mình sẽ khuyên bảo cách này bạn sẽ thoải mái hơn là đau khổ là anh ấy máu lạnh thôi. Em ơi, nhiều khi là anh ta nói như vậy là để cho có mục đích tốt đẹp đằng sau lưng, là để cho em bớt đau, hoặc em có thể tiếp tục. Anh ta vẫn có thể nói dối mà. Ôi em yêu của anh làm gì có cái chuyện đó chứ, anh chỉ đang bệnh nặng nên anh đang tập trung dự án nên anh không có nhắn tin cho em thôi. Và anh ta vẫn có thể song song cái mối quan hệ này với nhiều mối quan hệ khác, nhưng anh ta rất là dứt khoát. Biết đâu cái lời nói dối mà Vũ nói nó sẽ đưa đến một cái con đường giải quyết tốt hơn cho bạn. Và quan trọng là nó đã thành công. Khi bạn nghĩ rằng máu lạnh, ok, thế thì mình sẽ tỉnh lên cơn u mê, mình sẽ đi một cái con đường khác nó tốt đẹp hơn. Thì ra mọi chuyện đơn giản như vậy. Vậy thì người đàn ông khi yêu mình họ sẽ có những biểu hiện gì? Ví dụ em đến một ngày tự nhiên em yêu rất nhiều, em yêu lắm, em kiểu em muốn lao ngay đến, nhưng họ đang đi làm chẳng hạn, thì em tìm bằng cách là gửi một món bó hoa bất ngờ hoặc cái gì đấy, và đến bây giờ em vẫn tiếp diễn cái việc đấy. Nhưng không phải là dừng lại mà là hết điều đâu. Dừng lại thì mình sẽ còn những cái biểu hiện khác, ví dụ như là buổi trưa em mang cơm đến chẳng hạn. Dạ. Kiểu như thế. Ví dụ. Vậy là nếu mà đàn ông yêu thì mình thấy liền. Nếu mà anh ta im lặng, đơn giản lắm, cắt đứt liên lạc thì mình hiểu luôn là không yêu. Đối với em nghĩ thế. Ví dụ kiểu phụ nữ mà im lặng rồi là không nói gì thì em nghĩ là chắc đang giận dỗi chuyện gì đấy. Chắc chắn rồi. Hôm trước em quên không tắt điều hòa ra khỏi nhà ấy, thì bạn ấy nói là nhắn đúng một câu là vui tính ghê, kiểu thế. Sau đó tin nhắn thứ hai là và đây là tiền điện. Không. Mình trộn rộn, mình giật mình nữa, mình lao về nhà ngay, kiểu như thế. Rồi em tự giải mã được vui tính ghê đó là quên tắt máy lạnh à? Thì thế, thì chắc chắn là nhà có việc. Và khi mà mình đến nhà cái là mình biết ngay mình có cái lỗi sai gì đấy. Phụ nữ thì cũng có thể có những cái hint mà em có thể biết. Dạ. Vậy là đó một cái điều đơn giản thôi nha quý vị. Đàn ông khi mà muốn mình biết là anh ta yêu thì ngay lập tức sẽ có cách. Không hiện thân thì họ sẽ hiện diện bằng những cái phương thức đồ vật, những cái lá thư, những cái tin nhắn và 1001 cách để cho biết là anh ta đang theo sát bạn. Còn nếu như anh ta đã im lặng và không tìm cách gì để cho bạn thấy điều đó, đừng để nó trở thành một cái chuỗi ngày lạnh giá đến mức người ta phải trả lời thẳng vào mặt mình là tôi chưa thật lòng yêu ai kể cả cô, thì mình sẽ rất là đau lòng. và thật ra mình đã biết từ lâu rồi. Nếu mà thông minh thì mình nên tự đi trước. Dạ, mình đã biết dự đoán được cái vết thương nó sẽ đâm từ ngay đúng vào trái tim mình thì thôi đi. Mình thấy lúc cảnh mài dao là mình phải đi trốn liền, chứ đừng để người ta đâm mình đến toan máu như vậy. Và Trinh vẫn tin là tiềm thức của mình luôn đúng. Giống như cái câu mà tác giả Haruki nói là bạn có thể du lịch rất là xa nhưng không thể nào mà trốn thoát khỏi con mắt của chính mình. Thì bạn luôn biết cái câu trả lời là gì. Bạn không cần một chương trình nào, bạn không cần một khách mời nào, bạn cũng không cần một người thầy bói nào để nói cho bạn biết tương lai ra sao nó ở bên cạnh người này. Và cái điều quan trọng nhất là bạn đã biết câu trả lời đó bằng cảm nhận, bằng trực giác, bằng tất cả những chứng cứ. Bạn chỉ tìm một cái lý do, một cái bằng chứng cụ thể để bạn khép lại cái hồ sơ vụ án này.
Bạn nói là tôi đã cố gắng tìm hết tất cả bằng chứng, tôi không có võ đoán bằng trực giác của mình, và tôi đã đúng không? Và bây giờ thì bạn đã cạn kiệt sức lực bởi vì cái hành trình trở thành thám tử của mình. Bạn còn có muốn tiếp tục hành trình này trong những cuộc tình khác hay không? Và đó lại tiếp tục là quyền lựa chọn của bạn. Mỗi cây, mỗi hoa, mỗi nhà, mỗi cảnh, mỗi người, mỗi tính. Riêng Vũ, không cần phải lời khuyên nha. Thế giới tình yêu tươi đẹp của đàn ông có thể tưởng tượng được ngay là gì? Luôn luôn chia sẻ với nhau. Em đã từng phải trải qua những người mà ý là hỏi không nói, có vấn đề thì cũng không bao giờ chia sẻ, tự giấu mình tự làm. Kể cả kiểu hôm nay em đi làm mà trắc trở nào thì vẫn nên nói, kể cả bâng quơ thôi, nói một cách kiểu hài hước thôi nhưng vẫn nói. Cái điều này nó build một cái mối quan hệ bền hơn, rằng là từ đấy về sau nó là thành một thói quen của mình ấy. Mình không bao giờ giấu và mình không bao giờ kiểu nói dối. Cái sự dối trá là cái sự giết chết tình yêu nhanh nhất, em nghĩ thế. Dạ. Có ai yêu mà không muốn chia sẻ không? Có, chẳng hạn nhé, hỏi chị một vấn đề, chị không bao giờ tranh luận với em cả, im lặng thôi, thì chị nghe em nói thôi. Sau lúc em nói chán rồi em lại quay đi, kiểu thế. Sự chia sẻ ở đây. Dạ. Vậy sự chia sẻ ở đây không hẳn là người này nói người kia trả lời. Những cái kiến thức của họ trang bị bằng nhau, mà đôi khi chỉ là sự lắng nghe thôi. Nghĩa là cần phải kiểu họ tương tác, kết nối với cả mình nữa, chứ không phải là trong mối quan hệ của mỗi một người ấy. Dạ. Và chúng ta đã có thêm một cái hint mới trước khi khép lại chương trình. Thật ra mọi thứ đều đơn giản như vậy, là thì ra cái ghế này với cái ghế này nó có sự liên kết nào đó mà chúng ta không biết được. Nó là cái mini của cái này, nó là một bộ. Thì ra cái bàn này nó nhìn nó rất là khác biệt và quái dị, nhưng mà nó lại liên kết chung với cái tổng thể này. Thì ra là giữa nam và nữ nói là nó rất khác biệt, nó rất quái dị, nó rất kỳ lạ, nó rất là cứng cáp, nó rất là mềm mại, nó không giống với những gì cho tôi đã từng kỳ vọng với một người đàn ông. Nhưng mà nó có liên kết với nhau. Bạn phải nói rõ ràng có liên kết với nhau. Và hãy tìm lại sự kết nối, không chỉ trong sự đòi hỏi lắng nghe, đòi hỏi về thông tin, mà còn phải thật sự đi vào thế giới xem anh ta đã trưng trổ những gì, đang xây dựng những gì, giấu giếm những gì trong thế giới thật sự mà anh ta nghĩ. Bạn đã thấy được sự thật rồi, bạn đã thấy được cái sự lạnh nhạt rồi, nhưng hãy tìm thêm là liệu điều gì ấm áp ở anh ta mà bạn đã si mê như vậy. Cảm ơn bạn đã gửi thư về cho chương trình, và hy vọng là những điều chia sẻ của Vũ và Trinh giúp cho bạn có thể an lòng phần nào. Cảm ơn Vũ đã đến đây. Bạn Vũ có thể tiếp tục uống rượu à? Uống rượu mà tặng Trinh một cái hát được không? Một ca khúc nào đó. Chắc là với cái bạn này chắc là cũng sắp chia tay. Mình cũng không muốn nói gở nhưng mà mình nghĩ cũng nên chia tay với một mối tình. Thế à? Với một mối tình mà không healthy như thế thì nên dứt ra để mình còn nhiều thời gian chăm sóc bản thân hơn. Vậy thì bài hát gì mà bạn thấy hợp nhất này? Sau chia tay ta còn gì? Sau bài ca ấy còn dở dang, giày đàn kia có còn vẹn nguyên. Anh với em đã xa nhau rồi, ta với nhau đã xa nhau rồi. Và sau vài ba những chuyện nhỏ nhoi, hai hàng mi cứ vật vờ trôi. Anh với em đã xa nhau rồi, ta với nhau đã xa nhau rồi. Và nỗi buồn kia có còn chơi vơi. Và nỗi buồn kia có còn chơi vơi. Sau chia tay ta còn gì, cùng đau hay còn thương. Mùa đông cứ ấy thế xa nhau, lạnh cóng mưa nói. Chuyện buồn rồi cũng sẽ qua mau, để quên để vơi. Và khi hai ta còn bên nhau, tại sao và sau chia tay ta còn gì, còn thương hay còn thương. Mùa đông cứ ấy thế xa nhanh, lạnh cóng lại lối. Chuyện
buồn rồi cũng sẽ qua mau, và để quên để vơi và khi hai ta còn bên nhau. Tại sao